ông anh vừa mới gọi cho mình là thông báo cho mình vừa rơi mất 1 triệu mấy cả nhà. Tính mình cũng hay tò mò lắm, mình xách xe mình chạy qua mình coi ông anh mình như thế nào, để anh quăng cho mình một cái laptop Acer. Tình trạng là anh ấy lỡ tay làm rớt cái máy, mẻ góc màn hình này nha cả nhà. Bây giờ em sẽ tháo ra em kiểm tra và quay lại cho cả nhà xem. Giờ chúng ta bắt đầu, let's go. Đây là laptop Acer Upright 3 A515-58, con i5 thế hệ 13 nha, 3420. Nó RAM 16 GB, ổ SSD 52 GB, máy là còn nguyên tem nha. Tác phẩm của anh mình đây, rất nhẹ, con cái bụp không mà sao mà nó móp dữ vậy nè. Ý cái này là vỏ nhôm nha cả nhà, mà nó tét cái này nè. Bây giờ em sẽ bật máy. Đây em sẽ nhấn F2 cho vào BIOS, đừng vào Windows, nó lên nè, chỉ sáng sáng vậy thôi nha cả nhà, bể nè, thấy không? Rồi bây giờ em sẽ tiến hành em tháo máy này ra, em kiểm tra và thay thế màn hình nha. Bắt đầu em tiến hành tháo máy nha cả nhà. Đối với màn hình thì bắt buộc em cũng phải tháo pin, để pin là rất là nguy hiểm. Rồi đây là máy mới này, còn nguyên zin tem nè, sẽ cạo lấy con tem này ra. Bắt đầu em tháo ốc nha. Và dưới đây, dưới con tem này có một con ốc nữa. Bây giờ em sẽ tiến hành em tách cái mặt D lên nha. Mạnh tay quá. Ok, mặt D em đã lấy ra. Điều đầu tiên em làm là em sẽ cách ly cục pin này ra liền. Tháo dắt pin ra liền. Em sẽ tháo nguyên cái cụm màn hình ra luôn nha, vì em bắt buộc em phải tháo cáp màn hình, dây cáp anten wifi em tháo ra luôn. Ốc của cái bản lề nha. Rồi em tháo bên đây luôn. Bật thanh bản lề lên. Bay cục pin. Bây giờ em sẽ tiến hành em để nguyên cụm này sang một bên nha. Bây giờ em sẽ tách cái màn hình ra. Ok, lấy mặt B ra rồi nhé cả nhà. Sẽ dớm cái màn hình này lên. Ok, bây giờ cái vỏ này nó móp như vậy, em sẽ tiến hành em vỗ lại cho cái vỏ cho nó ngay lại nha cả nhà. Tiến hành tháo cáp màn hình ra. Rồi xong nha cả nhà. Hiện tại cái vỏ này nó đang kẹp cái cọng dây anten wifi và cáp camera nè, em không lấy ra được. Giờ em tiến hành em sẽ dùng cái kìm em bẻ tương đối cho nó thẳng, để em lấy cọng dây cáp này ra để nó cắn nó đứt. Này máy mới thì mình kỹ mình chìm vào, đừng cho chày máy. Tiến hành em bóp nha. Chưa nha cả nhà. Em muốn nó tương đối thẳng rồi nha cả nhà, để làm sao cho đừng có nó cong nó bị cắn vô màn hình, nó bể ngay góc màn hình này chỗ này nữa là được rồi.
Còn nếu mà thẳng đẹp thì không thể nào rồi. Sau khi em uống nắng, giờ em gáp cái bậc bê này lại vào nó khít nè cả nhà, tương đối vậy thôi. Nó còn đồ hoàn hảo rồi không thể nào cả nhà ơi. Giờ em sẽ tiến hành em gắn màn hình vào thử nha. Đây màn hình neon 100% nha cả nhà. Rồi bây giờ em sẽ tiến hành em sẽ bọc nha. Em sẽ gắn cáp màn hình vào nha. Gắn cáp vào, gắn là thiệt sát, gài cái móc vào lại, dán miếng keo vào lại. Ok, em để tạm bợ vậy nha. Em sẽ lấy cái main board gắn cáp màn hình vào nè. Bây giờ em sẽ tiến hành em cấp nguồn vào, kích nguồn. Ok, máy lên hình nha cả nhà. Đang vào Windows rồi, em rút nguồn ra đây. Em sẽ tháo cáp màn hình ra. Bây giờ em sẽ gáp lại cái màn hình vào máy lại một cách hoàn chỉnh nha. Em sẽ dùng keo mà hai mặt 3M ha để em dán lại. Em mà thường xài keo này, nói chung là cũng chất lượng cả nhà. Tiếp tục em dán phía bên đây. Cái keo thun kia thì nó có độ đàn hồi, nói chung là tốt hơn. Bây giờ em xé keo nha. Rồi xong. Sẽ cho màn hình vào đúng vị trí. Em để nhẹ xuống cho vào. Đây là cáp trên cáp màn hình nè. Em sẽ lòn lại vô cắt ngàm. Ok. Bây giờ em sẽ tiến hành em gắn mặt B vào nhé. Và không quên lấy cái miếng keo siêu này lên. Nào khách muốn cần mà xé siêu thì xé. Màn hình mới thì bắt buộc phải có siêu nha cả nhà. Và em mới gắp mặt B vào hoàn chỉnh nha cả nhà. Giờ em sẽ tiến hành em gắn nguyên cụm main board này vào. Ok, để vào đúng vị trí. Hạ thanh bản lề này xuống. Và bên đây cũng vậy luôn. Ok, mình sẽ gắn cái cáp màn hình vào nha. Đúng vị trí em sẽ phá ngàm lại. Ok, bên đây cộng cáp anten wifi. Để đúng vị trí và em ấn xuống. Xong. Trong cáp này nằm vào đây luôn cho nó gọn. Bây giờ em sẽ tiến hành em bắt ốc lại nha. Để em so sánh này, cái chân này ngay vị trí chân ốc nào. Rồi, ngay vị trí chân ốc này. Rồi con ốc này em tháo ra. Em gắn vào vị trí bên đây. Ok. Bên đây em cũng gắn luôn. Tiếp đến là cục pin nhé cả nhà. Pin em sẽ cho vào đúng vị trí. Pin này nó không có con ốc nào hết. Gắn pin vào nhé cả nhà. Ok. Xong. Dán miếng keo lại như cũ. Em sẽ gắn cái mặt D lại vào nha. Cuối cùng là bắt ốc hết thôi. Gắn ốc cuối cùng nha cả nhà. Bây giờ em sẽ tiến hành em bật nguồn vào em thử thôi. Bật nguồn.